Và chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Thì bây giờ hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục làm cốt truyện chính thôi. Mình nghĩ là mình đã gọi là đi chậm với thế giới khá nhiều rồi. Ấy, ồ bấm nè. Mình đã đi chậm với thế giới hơi nhiều. Thì hôm nay chúng ta sẽ làm tiếp cái nhiệm vụ về Scaramuche và là nhiệm vụ của Sumeru, truyện chính tiếng. Ok, Let's take gì? shelter for the time being. Don't worry, one of my people will be here. We're here! This is the Yashiro Commission's headquarters, so... Traveler, it's been a while. Long time no see. If you're looking for the Commissioner and Miss Kamisato, I'm afraid your timing is unfortunate. They're not here right now. Are they out on business? The Commissioner is out on business, and Miss Kamisato is standing in for some meetings in the Commissioner's place. If it's urgent, you're welcome to wait inside until they get back. What do you think? Shall we go in? Vì nha, nhà bạn tôi mà. Trời mưa gió gì mà không dẫn vô. Ủa, ai đi If it dạo? were anyone else, I couldn't allow it. But seeing as you're so close with the Commissioner and Miss Kamisato, I think it should be okay. We'll be heading in then. Thanks! Ok. Hello, dears. Is there something you want to say? Of course, traveler. Yes, I know who you Chúng ta sẽ biết are. thêm. Nói chung Miss là lâu quá mà cũng Kamisato chưa làm has lại cái told này me nữa. about Cái khúc you. trước mình đang nói gì What quên would rồi. you like to know? Oh, they're both very well indeed. Lately, Miss Kamisato has been rather busy attending all kinds of meetings and occasionally paying visits to some local organizations on the Commissioner's behalf. As for the Commissioner himself, well, you know, busy as ever. That much hasn't changed. Although he does seem to be in a rather good mood these days. So pretty much business as usual on the Yashiro Commission, huh? Very much so. Ồ, đang dò tình hình. Sợ hả? Ừ, tất nhiên, sợ chứ. À, Well, quên, nhớ got rồi. any more questions? Rồi, để mình nhớ. À, lần trước á, là chúng ta biết được thông tin á. À, nhớ rồi. Là Scaramuche muốn đào thải chính mình bằng cách xâm nhập vào cái thế giới và xóa sổ thông tin của mình và những cái sự việc xảy ra trong quá khứ. Mà cái này nó liên quan tới một cái gọi là vũ trụ, giống vũ trụ song song vậy đó. Có nghĩa là khi một sự việc xảy ra ở thời điểm hiện tại, có thể ở một nơi khác nó xảy ra khác với lại cái hiện tại mà chúng ta mình tin vào cái thuyết vũ trụ song song nha. Bởi vì thứ nhất, vũ trụ nó rộng lớn, nó sẽ có những cái điều như thế này là có những thứ mình giống như là bây giờ các nhà khoa học đã tìm thấy được bản sao của trái đất và những hành tinh có sự sống giống trái đất. Hợp lý không? Thì đại khái là sẽ có những cái chắc chắn là sẽ có những cái điều khác nhau, đa vũ trụ, nhiều vũ trụ song song hoạt động khác nhau. Có thể ở đây mình đang livestream YouTube, mình đang làm YouTube thì bạn xem, cũng có thể ở cái vũ trụ khác là mình đang đi ngủ, có một vũ trụ khác là chúng ta đang chơi game, ở vũ trụ khác chúng ta đang mài đích ở đâu đó. Có nghĩa là sẽ, nhưng mà vũ trụ đó phải tuân theo một luật lệ, đó là khi mà mình chết đi á, thì là chắc chắn là mọi thứ đều không còn. Thì bây giờ mình quay lại cái vấn đề là như thế này, thì là khi mà Scaramuche gọi là xóa số mình khỏi cái thế giới, thì tất cả những sự việc của anh ta gọi là anh ta đi nha, từ trước cho đến nay sẽ không còn. Mà khi không còn nữa thì nó sẽ dẫn ra những cái hệ quả là ở thời điểm hiện tại sẽ xảy ra rất là nhiều vấn đề. Ví dụ như nếu không xảy ra việc Scaramuche làm điều gì đó ở quá khứ
thì ở hiện tại sẽ không có những con người đó được sinh ra, hay là con người đó có được những thứ mà trước khi mà thay đổi đại cục. Bạn hiểu không? Có nghĩa là ví dụ một cái vấn đề như là Scaramucci giết gọi là giết cha của một người nào đó, xong người nào đó cố gắng gầy dựng lại mình, hay là để trả thù đi, gầy dựng lại mình trở thành một thương nhân, thành một hiệp hội lớn như bây giờ để gọi là trả thù. Mà nếu như mà Scaramucci xóa mình đi rồi, tức là không còn ai giết cha của người đó, và cha người đó vẫn bình thường rồi, sống cuộc sống vui vẻ an nhàn, thì chắc gì còn cái hiệp hội. Đó mới là cái vấn đề mà chúng ta cần xem hết, cần trải nghiệm hết cái cốt truyện chính này để xem coi cây thế giới và vũ trụ song song nó có liên quan với nhau hay không. Ok, mình tiếp tục nha. You're very welcome. In fact, I would love nothing more than for you to come and visit more often. But I'm sure you must be Mà điều này chỉ far có mình nhà too lữ hành biết busy thôi. to have Bởi time vì for that. Miss Kamisato talks about you all the time. She seems so thrilled to have you as a bởi vì friend, Paimon là thực and thể she's ở đây, là always mặt trăng của saying Tây Bắc. how talented you are and Mình cũng tin đó how là trăng non much của Tây she Bắc. admires Trăng you. trung bình là mình đã gặp I ở must lúc đầu game say, đấy. many things in hai Inazuma hai seem hai to have hai nhân taken vật a turn for the chính better since tính you nhau như là một arrived thực thể here. không xác định. So Mặt you're trăng not già như mất just rầu vậy Miss sao? Kamisato's knight in shining armor, you know. You're a hero to us all. Ừ, quá khen. I mean it. Whenever the commissioner dines at home, Toma always joins him. I always find myself at my most relaxed when I'm serving the two of them and listening to them chat away. The commissioner has such a busy schedule that he doesn't always have the chance to take his meals at home. But given the opportunity, he always prefers to dine here. They say it's because Toma's a much better chef than most. Oh, the commissioner is so Nói chung fond này of là cái tiểu home tiết thôi, nhưng mà mình comforts. đúng là rất là hay. They Nhưng get mà to talking about khi you mà mình bắt đầu bám sometimes vào sát too, những you cốt truyện chính know. tuyến á, làm cho mình cảm Always giác with a nó very có nhiều suy nghĩ lắm. fond tone. Cho nên đó là vì The rất way lâu one rồi, would talk about dear và old cũng không ai phản friends hồi về around những câu hỏi mình đặt ở whom trước đó, one và can cũng truly là be themselves. Miss Kamisato occasionally joins them as well. Whenever the whole family nên gets là together mình and rất mất rất nhiều thời they gian để start mình coi như mình talking feel, mình about cảm people khi mà mình cảm they've thấy là mình met tiếp and tục được thì mình sẽ tiếp tục. experiences they've had, you always get a mention. It's been many years now since the late Mr. and Mrs. Kamisato passed away. Much has happened in the Kamisato clan in that time. As someone who is old and gray enough to have watched their son and daughter grow up, it makes me so happy to see them meet a dependable friend whose company they enjoy so much. So, in the future, if you ever do have the time, please know you are always very welcome at the Yashiro Commission headquarters. There will always be at least one old lady who would be delighted to have the pleasure of your Không company. sao, Kamisato như là người nhà của cháu mà. Được. Wonderful. Thank you. Haima likes it here too. Also, you were saying something about the food here being really great. Paimon's itching to try it. We may just have to invite ourselves around for dinner sometime. Paimon meant we should come pay a visit again real soon. Ideally around dinner time. Nó không giận ngay giờ cơm. Of course. Ăn chịch. You're Ăn always chịch. welcome. Đó, mà tụi mình ghét cái chữ ăn Goodbye chịch for lắm nha. now. We're, Giỡn gì giỡn chứ đừng có where are xài we going chữ ăn chịch. Khó chịu lắm. Thà là chịu ơi, thà là mượn tiền để ăn cơm xong mốt trả. Cô không đợi ta bao nữa.
Còn khi mà đã là gia đình thì nó khác nha. Mà nếu mà đối nhân xử thế hay là ngoài kia, mình rất ghét xài chữ ăn trực. Với lại mình cũng muốn ai mời ở đó. Mời ở đây gọi là lời mời, nhưng mà lát nữa là tiền là phải chia đều, hay là sau đó phải có làm giống như là có qua có lại. Bánh ít đi cũng bánh cũng phải quy lại chứ đâu phải là không. Nhưng mà ghét cái chữ ăn trực lắm. Thì cười là tại vì nó cũng là một cái dạng tếu táo thôi, nhưng mà không, mình ghét chữ đó lắm. Great! Goodbye, ma'am! Don't worry, we'll see ourselves out. All right then. Take care now. Hope to see you soon. Oh, are you two leaving already? Yep, everything's taken care of now. Don't worry. Very well. Safe travels. Goodbye. Rồi chúng ta tiếp tục thôi. Ở đâu vậy? 1000 cây. Ủa, đi đâu? Sao lại đi qua đây? Vụ gì nữa? Everything's in place Có ai and đây you've à? taken the bait. Yes. Nè, Ayato nè. Now to start reeling them in. Ai vậy? Well, here we are. But what are we looking for? Something or someone? Do my eyes deceive me, or Oh, is that the Xavier. traveler in Paimon? Xavier? What are you doing here? I was in the general area, and now I'm in this specific area. There, that's me. So what about you two? We have some questions and thought you might be able to help. À, cái... Certainly Cái chuyện mà do. trước á, I've researched the furnace here in some depth. If there's anything you want to know, just ask away. Like the back of my hand. Make no mistake, I have been here a good many times before. Not only that, but I've met people in Inazuma whose families used to live in Tatarasuna years ago. They said it's all true, the history here. Dạ anh kể lại chút nhé. Oh, well, it's a long story, don't you know? The tale of Tatarasuna starts a long time ago. I'm told that its history is one of the most foremost forging and smelting operations in the nation, goes back around 1,000 years. Still, the furnace has had a couple of serious maintenance issues along the way. A couple? When exactly? One was just in the last few years, the other was several hundred years ago. A fun fact, I'm not the first Fontaine tech guy to come and work on it either. There was a guy back then too. They say he was a mechanic who consulted on a technology upgrade. It seems like the technological collaboration between our two nations goes back a long way. How about that? Ồ, dò Weren't you vãi gonna đáy ask luôn. Xavier something about Tatarasuna? Come on, ask already. Oh, I didn't realize you two were here for a history lesson. Me neither. Paimon doesn't know what's gotten into this one today. Feels like we've been preparing for a history exam or something. What brought this on? Did you just wake up today with a sudden burning desire for historical knowledge? Nó mình cũng lo lắng suy Sure, nghĩ giống go như ahead. nhà lữ hành vậy đó. A kabuki mono? Oh shit! No, Rồi, I tới can't say that I rồi, have. tới rồi. I do know the word, Inazuman, for those eccentric types who always go around dressed to the nines. Just the sort of person Rồi, that I'd like to meet, actually. xóa. But sadly, I've never had the pleasure, Mình rỡ nor người đó, have I hỏi come với gà across đó. anything to do with a kabuki mono where Tatarasuna is concerned. Damn. Oh. Of course! Don't Chả mention biết it. là nói vấn đề gì nhưng mà... We're leaving? Okay, bye, Xavier. Oh, you're most welcome. More than happy to help. Farewell. Gớm á nha, kiểu như nó sọc quần Looks like you ngoài got all gớm. the information you're looking for.
Sure, but what's up with you today? Whatever it is, it seems like it's really troubling you. Keep your smile, Spinal Crocodile. No matter what happens, Paimon will always be there for you. Cảm ơn Paimon đàng hoàng chứ Paimon cute thế này mà. Hey, don't mention it. Alright, let's head off and go meet Nahida. Không biết sau này là chúng ta với Paimon sẽ như thế nào. Mấy cái thằng tụ lầm của mình cảm thấy không phải khó chịu mà là cảm thấy sợ á. Mình đang cảm thấy không phải sợ mà kiểu như có cảm giác mà nhiều cảm xúc á. Xác nhận lại hậu quả. Đúng liền. Nghe nó là như vậy đó. Mình nó là nghe nó rất là như vậy luôn. Bạn hiểu không? Ủa, từ nghe rất là như vậy luôn. Chúng ta chỉ có rảo ở đây một chút thôi và chúng ta sẽ quay trở lại đây. Kiểu như quay về xác nhận tình hình đó. Shit man, thiệt cảm giác rồi mình quá. Ây da, thôi, mình tỉnh lại. Mình khiến mình thấy lạnh luôn á. Lạnh người luôn á. Giống như là sau khi mà mình giống như có một ngày nào đó các bạn tưởng tượng là sau khi mà các bạn thức dậy á. Sau khi các bạn thức dậy là các bạn giống như không còn là mình luôn không? Nhiều chuyện tồi tệ xảy ra nếu mà bây giờ các bạn bị du hành ở một cái vũ trụ khác hay là một cái sự kiện ở quá khứ bị mất đi á, thì thôi giờ lại luôn. Hey, it's them! Akaba, Sawada, you're still here? Oh. Indeed we are. If you have a moment, we'd love for you to join us once more. We have time. What do you want to talk to us about? It's the same topic we discussed last time. Obviously. Gì? Đừng nha. Still looking for more info about Tatarasuna, huh? Should we join them? Unfortunately, we haven't made any real progress. Hả? Oh, of course. Má, gớm thiệt chứ. Cái này mình sẽ đọc sau đi, bởi vì thời lượng video có hạn. Có khúc bị sửa đúng không? Hiểu rồi. I presume you'll want to read mine as well. Here. Là nó thay đổi thôi. Đó. Đứng người liền, sượng người liền. Nội dung không giống lần trước nữa. Khọt quá đúng không? Well, what do you think? Thiệt, nó gớm lắm, giống như là cả thế giới mà chỉ có mình biết rồi đó. Remember how last time Akaba was saying how he wished he could gather more information about all this? Well, we just got back from Inazuma, so how about we tell them what we learned? What did you Không thành find vấn đề out? thôi. Something big? It's a long story. Basically, we have some friends in Inazuma, and... Wow, so many new details. Thank you so much for sharing that with us. Well, so it all comes down to one man's desire for revenge. Huh. You heard this from a member of the Amanoma clan, you say? Then I guess it must be true. So there's no ghost story here after all. This new information actually lends further credence to my hypothesis. Evidently, swordsmiths were seen as having an incredibly prestigious role in society those days, to the extent that harming them was conceived of, at least by the perpetrator, as a way of exacting revenge against those in power. Yes, okay, point taken, you were right. But that doesn't mean I can't carry on with my novel. And they're back at it. These guys are really into this. Một cái chơi gây lộn xong rồi giờ đi Oh, lội. I'm so sorry. Look at us, prattling on about our projects and ignoring you. Thank you so much for the information. You're
welcome. See ya. Mất tinh Keep thần us in the phản loop bác if you mất. find out anything else. Will do. Ok. Great! I can finally move forward with my novel. But what a sad story. I don't know what I was expecting, but I never would have guessed this. Đây là điều khá là quan trọng đây. Thì vô đây biết rồi, nhưng mà nó sẽ là điều quan trọng nhất thôi. Để xem coi có ai nắm được tình hình ở trong đó không. Ý là ghê quá. Ơi, đừng có rớt xuống. Ở nơi ở của Thảo Thần. Venti không có nhà. Ly không có thấy nhà luôn. Raiden là nhà không vô được. Tại vô đó là chỉ đánh lộn thôi. Mà vô được có một lần, còn đây vô được hoài luôn. Dễ cưng. Nahida, we're here. Đây, những thông tin quan trọng nhất Traveler, là Paimon, how have you been? Ugh, where to start? Paimon hasn't had a moment's rest this whole time. That night, we ended up chatting until suddenly... Nè. Còn ai nhớ tới cái tên này không nha? The Balladeer? Rồi, xong Sounds like rồi, some kind of xong code rồi. name. Xóa của chính You're Thái Thần luôn. troubled. Is there something you need to tell me? Ý là xóa bởi ai? Xóa cho cả thế giới hay là xóa... Có nghĩa là bây giờ mình đang thắc mắc là bây giờ xóa cái lịch sử đó tất nhiên sẽ ảnh hưởng tới những người kia một cách bị động, nhưng mà cái người mà chủ động không liên quan tới thì họ có chủ động can thiệp để mình giữ được cái ký ức đó, hay là mình bị người ta xóa. Nó cái ngọn như này, mình đang nghĩ là Scamo về đang xóa cái ký ức đó lên chính Thảo Thần luôn, bởi vì sức mạnh của ông ấy ngang thần, bán thần đi, thì ý là vậy. Thì không biết là như vậy hay không, hay là như thế nào, mà tại sao mà chính Thảo Thần lại không nhớ. Chính vì Đại Vương trước Thảo Thần tiền nhiệm đã xóa cái ký ức của Tiểu Vương, thì Đại Vương phải cao Tiểu Vương rồi đúng không, thì là đã xóa đi, thì năm ra là cái đó là chịu, chỉ có mình biết thì mình không nói. Và đằng này thì ngang ngửa mình mà bị mất cái ký ức rồi, thì là tại sao? Vậy mới là gớm. Kẻ đổ bộ thứ tư đó mới là vấn đề. Hey, what's wrong? You look so upset. Kệ thử đi chứ bây giờ không show nữa thì Ủa, phải bấm hả? Tưởng nó tự skip qua chứ. Đọc mấy cái dòng này tôi gớm lắm luôn nha. That's quite a story. Gớm vãi đây. So, this puppet known as the Balladeer erased himself from Irminsul, hoping that he could change the past. But how was he even able to do that? Oh man. As the traveler said, he very nearly became Sumeru's deity. Admittedly, I remember it a little differently. I don't recall finding anyone inside the machine after we defeated it. Nevertheless, it does make sense.
If someone were to successfully erase themselves from Irminsul, the world would change to reflect the new reality. So, you believe this person really existed, and we just don't remember him because, well, because he literally changed the world? Yes. Theoretically speaking, it is possible to do this. But I'm struggling to imagine the kind of person who would dare go through with it. The traveler comes from a world beyond to that. That's why there's no information about her in Irminsul. And it also explains why any changes to Irminsul wouldn't affect her. So if there's anyone in the world capable of retaining memories from a past that has been rewritten, it's you. It's quite incredible when you think about giống như it. cảm giác các bạn hiểu không? Có giống như là có một số bộ phim nó mô tả lại cái khoảnh khắc này, nó giống gì nè. Nó giống khi là bạn chỉ ở cái thực tại á, mà nếu mà bạn không bị xóa đi thì bạn là nhân vật chính. Nhưng nếu mà khi bạn xóa đi rồi, bạn sẽ trở thành một nhân vật quần chúng phụ thôi. Giống như trong cuộc chiến của Venti đi, thì thay vì có Jean đi lất rồi ai đó đánh rồng Devlin, thuần phục Devlin, thì lúc đó bạn là hiệp sĩ danh dự. Nhưng mà sau khi bạn mất đi thì Venti hay là ai đó sẽ thành hiệp sĩ danh dự chứ không phải bạn. Sang tới LIêN trong cuộc chiến đánh với ma thần, thì bạn là người hùng của LIêN thì lúc đó thì sẽ là người khác. Có thể là Sao, có thể là ai đó chứ không phải là bạn. Chiến đấu lôi thần nữa, có thể ai đó là đánh thắng lôi thần, có thể là Kazuha với mang 2 nguyên tố trên người mình, hay là đội quân của đảo Watatsumi. Đâu để mình đúng rồi, nếu đội quân Watatsumi thì nếu mà bạn không còn tồn tại nữa thì sẽ là những người đó giành được công lao chứ không phải bạn. Còn qua tới Sumeru này nữa, và bây giờ tới chính thảo thần cũng nói là không có đánh, không có một vị thần nào lên sáng ngôi, mà cũng không có một thằng lên sáng ngôi thần, và cũng chẳng có cuộc chiến nào với lại thần cả. Nó rất là rắc rối nha. Thôi thì tiếp tục đi, mình cũng mất cái văn nói rồi. Paimon's having a hard time understanding this balladeer guy's motivations. Why did he do it? I can only make inferences based on the information we've been given. As for what kind of person he was, only you remember that. Tôi cũng không chắc nữa. Đúng. Oh. Đấy, đọc xong câu này xong nhìn mặt Naida thấy thật tội dễ sợ luôn. Gọi là bé Thảo đó men. Theo dạng nghìn tuổi thì là bé Thảo đó men. Mấy người chứng kiến mới chỉ có một mình biết, mà chứng kiến nó cô đơn mà nó khổ lắm luôn á. Kể thì kể không được, mà là nói ra thì lại sẽ là gây thêm sự phiền toái cho cả thế giới nữa, hiểu không? Ông cảm thấy trống rỗng. Đừng có bàn thêm về It couldn't change the fate of the ones who had died, right? Có lẽ là vậy. Once the balladeer realized he hadn't been betrayed after all, it must have completely changed his view of the people of Tatarsuna.
Now he saw them as friends again. He couldn't keep hating humans after that. And if he thought there was a chance he could save his old friends, it would be hard not to try. This story makes sense, every part of it. Thì đó là sự thật mà The nó chỉ bị balladeer sửa tried to thay đổi achieve thôi. godhood with the doctor's help. He was unsuccessful, but retained the power to connect with Irminsul. That power then enabled him to change what was recorded in Irminsul and erase himself, even though he didn't have much strength left. Yeah, it does make sense, but it still ended in tragedy for his friends. It just feels so hopeless. He gave everything to do this, but it seems like he got Cảm giác nothing là in chỉ có một return. mình chứng kiến điều này thôi đó, chứ không phải ấy đâu. Chết là hết chứ không phải tự động sống dậy được. Nói chung nó cũng hay có một cái quy luật, có cái trật tự. Please wait a moment. I want to check something. Found it. This should be the word. It turns out that I have a strange Khoan, way of hình như là confirming có cái everything sự she mâu has thuẫn told nha. us. Không lẽ bây giờ gọi là phân tích game. Không phải là mình dám phân tích, nhưng mà hình như mâu thuẫn. Giống như nếu ngày xưa không chết, không thể nào nói mà không thay đổi người chết được, bởi vì ngày xưa không có. Nó giống như cái quy luật ông nội vậy đó. Cái giả thuyết ông nội đó chính là nếu bây giờ bạn quay trở lại, đó là một cái mâu thuẫn mà, đó là một cái thuyết không thể bị phá vỡ. Có nghĩa là chỉ có là một đường song song thôi. Chính như vậy mình thấy cái này là vô lý. Mình cảm thấy cái tình tiết của này là vô lý. Cái giả thuyết ông nội là sao? Khi mà bạn quay về lại đối với bạn giết ông nội bạn, thì ba của bạn sẽ không được sinh ra, và bạn cũng được sinh ra. Đừng có làm cái chuyện mà khi quay lại tự nhiên người mình bị tan biến như là kỹ xảo phim, cái đó không đúng. Đơn giản một điều thôi, nếu bây giờ bạn quay lại bạn giết ông nội bạn thì không sinh ra bố bạn, mà cũng không sinh ra bạn. Vì sao? Còn nghịch lý ông nội, nghịch lý, nó là nghịch lý. Thì cái này cũng vậy. Khi mà mình xóa khỏi mình đi rồi là mình không gây ra chuyện đó. Thì nếu không gây ra chuyện đó thì mọi thứ ở đây nó phải thực hiện, nó vẫn phải có lại chứ. Chính vì vậy là cái việc mà quay trở lại mà xóa mình đi là không đúng. Phải có mình mới xảy ra những chuyện như thế này, chuyện như thế kia. Thì mình cần một cái sự giải đáp, chứ cái này là không ổn. Cái này là không thỏa đáng. Sẽ có một số ít người sẽ thắc mắc. Xóa mình đi xong rồi những cái gì đó thay đổi, thế giới bị thay đổi mà những người đã chết thì sao? Cái đó không đúng. Rồi hôm nay nó chết là hết xong rồi bị cắt xén rồi cắt bớt ra, mình thấy không đồng ý cái chuyện này. Nó không có hợp lý. Xô luôn là nó hợp lý. Không biết có sự tương quan nào với cái nghịch lý ông nội với cái cốt truyện này hay không, nhưng mà mình nghĩ là có. Make sure là có. Vì sao? Một cái gọi là cũng có nghịch lý ông nội nè. Có một tựa phim khá là đúng nha. Nó là Doraemon. Có một cái quy luật trong quy tắc du hành thời gian, đó chính là không được để cho những người ở quá khứ biết mình là ai. Và ngoài ra mình cũng không được can thiệp vào cuộc sống hay là những cái gì đó xảy ra quá khứ. Bởi vì nếu mà những người đó còn thì nó sẽ ảnh hưởng tới tương lai. Cái đó đúng. Mà đằng này xóa mình đi, những điều mình làm ở quá khứ nó không còn, mà bây giờ ở hiện tại nó lại không còn luôn mới là vấn đề. Nó phải còn lại chứ. Ngày xưa không còn, giống như ngày xưa không giết người thì giờ người đó vẫn còn sống tới bây giờ. Không thể nói cái trường hợp là sống chết trẻ, hiểu không? Cái này mình không có đồng ý. Đó là cái quan điểm cá nhân của mình thôi. What is it? A record from a personal collection. It was tucked away in a corner. You should take a look. Is this a fairy tale? Who wrote it? I authored this record myself. Nữa rồi đó. Huh? You wrote a fairy tale?
That somehow has something to do with the balladeer? When combined with the traveler's narrative, it's clear that this story is an allegory. Everything in it is a symbol for something else. Hold on. So this record survived from the past? Yes. Any information about the balladeer or the kabuki mono in other records will have been changed. But I wrote this story in a way that means it was left intact. Changing the information in Irminsul changes to that. But Irminsul can't change information that was well hidden in advance. I guess I must have written this story as a backup before the balladeer entered Irminsul. That's incredible! What a great idea! And sending the traveler into Irminsul with the balladeer must have been a further precaution. I knew she'd remember everything. This story is abstract enough that it still resonates with the present information recorded in Irminsul. But if we connect all the different pieces together, the true story that emerges is the one she told us. The now erased life of the balladeer. Má hơi bị gớm hết. There was once a lone monster draped in fox fur. The monster found a family of foxes, joined them, and they became friends. The monster lived with the family day and night, and everyone treated it as one of their own. Once in a while, the monster would take off its fox fur at night and lament to itself as it gazed at its reflection in the Đang water. căng mà nó cứ ngụ ngôn làm khó chịu thật sự luôn á. But the monster soon found solace when another came to live among the foxes who was not their kin. The kitten too wished to become a fox, but its tail was too slender and it could not grow a coat of... Furious at this happy resolution, a gray fox stood up and addressed the monster. It said, "You are the cleverest among us. Surely you can help us find a way to solve this." The monster smiled, led the fox toward the fire, như vậy đó. and murdered it. Đang ban căng ở đây The mà tự gray nhiên cái fox's ngụ ngôn heart làm was gì, turned đâu có into a mượn, đâu có beautiful cần. drop of water, clear, spot. Không có cần. The Vấn monster đề luôn. gave. The fire was extinguished. Mình không có khe. The two Còn các bạn nào promised cảm they thấy would mình spend their ở whole đây quá lives vô duyên thì together. chịu, nhưng mà mình But không the có thích. little bird did not have Đang long căng là left mình to cần live. phải nói rõ ra, phân It tích passed từng vấn away đề. soon after. Never again would it Mượn share how chuyện it viết này wished viết to kia, swallow. không thành đọc luôn, I khỏi. will become the new. Mượn chuyện ca mua chè kể gì? Duyên. We solved it. I remember now. This is not just the balladeer story. It is his very own memories. I made a backup so that it would be preserved no matter what happened. To become a god, he was experimented on and modified countless times. It was brutal torture, and the only reason he was able to survive is that he was a puppet. This memory was extracted from him by the scholars. Presumably, they kept it to have something to defend themselves with. Creating a deity was just the first step. Some of them wanted to be able to control it. That's why they backed up his memory for later use. I buried it deep inside one of my own dreams, and then hid it inside an allegorical story so that it wouldn't be altered. It's hard to believe that this person really existed, let alone that he tried to get rid of us on more than one occasion. Paimon has no memory of him at all. He completely vanished like a puff of smoke. The balladeer agreed to help me look for information about the Descenders, and although he was unsuccessful, he still helped you. Before he vanished, he confirmed an important detail, that Conria was where your twin first came into this world. We still don't know how the change to Irminsul will affect the senior ranks of the Fatui, but in all likelihood, they won't even remember their own harbinger. Oh.
Cuộc sống nhẹ tựa lông hồng fan. It sounds like Paimon wouldn't like this guy a whole lot if he was still around. But still, Paimon doesn't like the way it all ended that much Chỉ có better. 10 quan chấp hành nữa, This không is được why 11. wisdom alone cannot answer all our questions. We look, we see, and we comprehend, but the question still troubles us. So the answer is not everything. People yearn to find the truth and then conquer the troubles they face. When you give someone the truth, you give them a chance to choose their own destiny. To others looking on, this may seem like a pointless endeavor, but for him, the chance to act on his desire to disappear must have meant a lot. Never forget that even when we walk beneath dark clouds along a road filled with suffering, the light of wisdom is always there, guiding us toward a better destination. And that is what you have been doing all along. Yeah, he is right. chắc chắn là như vậy rồi. How about we go get something to eat? We can pick up this heavy conversation again later. Ăn uống cái gì bàn cho xong Good đã idea. chứ. Paimon, why don't you take her out for a walk to clear her head? You got it. Come on, traveler. You need to get out of your head for a while. Có tôi rồi, You'll feel đứng đây tôi much giải better luôn cho. after taking a walk. Này, tu mà. Let's go get a snack from one of the stalls in the Grand Bazaar. That'll be sure to lift our spirits. Thực ra là Must be cảm thấy really tough being the only one who remembers all that. But Paimon's always here to help cheer you up. mình muốn thắc There's a mắc few thêm. things I'd like to look into. Ồ, không cho thắc mắc nè. Để tính nghiên cứu thêm mà. Thì bây giờ nó như vậy, cái này á, nó theo mình nghĩ là nghịch lý. Nó khá là nghịch lý nha. Bây giờ mình đang suy nghĩ một cái tựa đề. Để mà các bạn mà biết cái video này, các bạn xem tới lúc này á, các bạn hiểu được vì sao là video có cái tiêu đề là gì. Như thế này thì mình cũng chưa biết đâu, nhưng mà nếu mà nó là như thế, như cái điều mà mình muốn truyền đạt á, truyền tải á, thì bởi vì đây là một nghịch lý. Vô tình ấy không thể là người chết đúng không? Không, mình cảm thấy không đúng. Giống như một cái chuyện đơn giản là nếu mà ông qua không đặt bể ly, nhà có 6 cái ly, nếu hôm qua không đặt bể ly thì hôm nay vẫn có 6 cái. Mà hôm qua lỡ đập rồi thì làm sao mà có 6 cái nữa. Đi mua cái mới nó là một cái chuỗi liên tiếp chứ không phải là một cái chuỗi quá khứ để sửa lại. Giống như nó là một cái phần tiếp theo chứ đâu thể nào là cái phần đáo lên cái phần trước đâu. Đó là một cái ví dụ đơn giản, cho nên mình nghĩ đây là một cái kịch bản được đi ra để gọi là phản bác lại cái mà về vũ trụ song song với du hành thời gian, bởi vì mình tin điều đó. Ngày xưa, nhưng mà tất nhiên cũng có cái thời điểm mà mình phản bác lại những cái luận điểm nhảm nhí nha. Đó chính là trái đất là một hình phẳng, là một mặt phẳng chứ không phải là một hình cầu. Nè, sắp tới có điều chứng minh nè, nếu mà có những sau này đó gì là vài năm sau nữa sẽ có cái tour du lịch là tour du lịch vũ trụ lên sao Hỏa đó. Lúc đó lên đây rồi biết, tại vì trái đất không thể nào mà hình mặt phẳng được. Nội thôi, mặt trời lên xuống nhìn phải biết hình cầu chứ. Mặt phẳng lên là sao? Mặt phẳng lên rồi chiếu một đường qua rồi đi xuống á hả? Không, mình thấy cái điều đó không có đúng. Lúc lên lúc xuống không có giống nhau. Thời tiết cũng khác nhau nữa chứ không phải nói là lúc lên lúc xuống, tại vì nó là hình cầu, nó trôi qua về mặt khác thì mặt này bên mình nó khác chứ. Nếu là một mặt phẳng nó vẫn phải giữ nguyên nhiệt độ. Thì đại khái đó là một số cái luận điểm của mình, quan điểm của mình đối với thế giới thực tại và thế giới game, mà nhất là game này. Bởi vì nó đang có một cái gọi là mâu thuẫn giữa cái việc gọi là về việc du hành thời gian, vũ trụ song song và thay đổi lịch sử. Thì đại khái là vậy thôi. Thôi thì mình sẽ tạm dừng cái video tại đây. Hẹn các bạn video lần sau cũng với cốt truyện game và cũng là
nhiệm vụ truyền thuyết hoặc là cái sự kiện. Ok, cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi.